bộ phim truyền hình mới của Đàm Tùng Vận đã trở thành hit, từ một cô gái dịu dàng đến nữ chính trong các bộ phim cổ trang. Phạm vi diễn xuất của đã được mở rộng và kỹ năng diễn xuất của cô ngày càng trở nên trưởng thành hơn. Đàm Tùng Vận đã dành 10 năm để rũ bỏ hình tượng của mình từ một cô gái dịu dàng đến một nữ chính trong phim cổ trang, hoàn thành quá trình chuyển mình với vai diễn Phang Wan Chư trong Me Mountain and Sea. Việc giảm cân ngoạn mục, khuôn mặt mộc, những cảnh khóc thầm lặng cùng 30 năm kiên cường và bền bỉ đã biến nét duyên dáng của cô gái dịu dàng thành một phẩm chất gần gũi, chứng minh rằng diễn viên giỏi không bao giờ bị giới hạn. Từ nàng phi tần xuân duyên dáng và hoạt bát trong Cung Hậu đến nàng thanh trưởng đầy năng lượng trong Cùng Em, Đàm Tùng Vận từng được gắn mác là cô gái ngọt ngào. Khuôn mặt trẻ thơ và vẻ ngoài trẻ trung trở thành đặc điểm nổi bật của cô, nhưng cũng là một hạn chế trong sự nghiệp diễn xuất. Trong những năm gần đây, cô đã đột phá và tiếp cận được nhiều khán giả hơn với các bộ phim cổ trang như Núi Mỹ Biển Cả và Những Ngày của Chúng Ta, lột xác từ một nữ sinh viên ngoan ngoãn thành nữ chính trong các bộ phim cổ trang. Gạt bỏ sự ngây thơ và điềm tĩnh hơn, cô sử dụng khả năng diễn xuất tự nhiên của mình để đảm nhận những vai diễn sâu sắc, tạo nên một bước nhảy vọt về chất lượng từ vai cô gái trẻ sang vai diễn cuộc sống. Giai đoạn cô gái ngọt ngào, đầy quyến rũ nhưng thiếu chiều sâu. Giai đoạn cô gái ngọt ngào của Đàm Tùng Vận được đặc trưng bởi sự hoạt bát tự nhiên và nét duyên dáng trẻ trung bẩm sinh, nhưng các vai diễn của cô chủ yếu tập trung vào phim tình cảm, học đường và cổ trang. Diễn xuất của cô thường hướng ngoại và thẳng thắn, thiếu chiều sâu và sự tinh tế. Chun Gairan trong Cung Nữ Hoàng 2011, trong sáng và vui vẻ, thích ăn uống và cười đùa. Cô đã tạo dựng hình tượng mặt trời nhỏ bằng ánh mắt và biểu cảm của mình. Đây là một tác phẩm tiêu biểu ban đầu thể hiện sức hút của cô, nhưng nhân vật này khá mờ nhạt và thiếu sự phát triển. Câng Câng trong With You 2016 là hình mẫu tiêu biểu của cô gái ngọt ngào trong trường. Cô đã khắc họa sống động sự ngây thơ, bướng bỉnh và niềm vui nhỏ bé của một cô gái trở thành mối tình đầu quốc dân, nhưng diễn xuất lại dựa nhiều vào sự ngây thơ và biểu cảm xúc thì bộc lộ ra ngoài nhiều hơn và ít kiềm chế hơn. Doan Jingxia trong Dưới Quyền Lực 2019, thông minh và cá tính, ngọt ngào và lạnh lùng. Cô đã giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất trong phim cổ trang tại lễ trao giải Hoa Đinh. Với kỹ năng diễn xuất sống động, cô bắt đầu thử sức với phong cách ngọt ngào cộng lạnh lùng, nhưng vẫn chưa thoát khỏi hình tượng nữ tính. Trong giai đoạn này, cô ấy xuất sắc trong việc thể hiện sự ngọt ngào của một cô gái trẻ, nhưng lại gặp khó khăn trong việc nắm bắt sự cay đắng của cuộc sống. Các vai diễn của cô chủ yếu là những nhân vật được bảo vệ, thiếu chiều sâu và sức nặng của kinh nghiệm, và diễn xuất của cô vẫn chỉ dừng lại ở mức biểu hiện cảm xúc bên ngoài. 2. Vượt qua rào cản và chuyển mình từ lãng mạn ngọt ngào đến hiện thực, tập trung vào việc trau dồi kỹ năng diễn xuất. Sau năm 2020, Đàm Tùng Vận đã chủ động bước ra khỏi vùng an toàn của mình và đảm nhận các vai diễn trong phim truyền hình hiện thực và phim cổ trang. Cô cố tình làm suy yếu hình tượng cô gái ngọt ngào và chuyển sang những vai diễn tự nhiên và tiết chế hơn, hoàn thành một sự chuyển biến quan trọng trong kỹ năng diễn xuất của mình. Lee Chiên Chiên 2020, trong phim Go Ahead, từ một cô gái đến một người phụ nữ thành đạt, trải dài suốt 10 năm, những cảnh khóc của cô được thể hiện một cách tiết chế và cảm xúc rất tinh tế. Cô được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia, trở thành nữ diễn viên đầu tiên sinh năm 1990 nhận được đề cử này, và khả năng diễn xuất của cô đã được giới chuyên môn công nhận. Cheng Xiao trong Hướng Về Phía Gió 2022, vào vai một nữ phi công tài giỏi, kiên cường và có cá tính mạnh mẽ. Cô cắt tóc ngắn, tập luyện tư thế quân đội và hoàn toàn từ bỏ hình tượng cô gái ngọt ngào. Cô đã giành giải nữ diễn viên đột phá của năm, chứng minh khả năng đảm nhiệm vai diễn một người phụ nữ chuyên nghiệp. Lưu Thư Hạo trong Những Ngày của Chúng Ta 2023, đây là lần đầu tiên cô đảm nhận vai người mẹ trong một bộ phim cổ trang. Từ một cô gái trẻ đến trung niên, cô thể hiện nhân vật một cách chân thực, là người nghệ sĩ nhạy cảm và kiên cường, đồng thời bắt đầu chạm đến cảm nhận về thời gian và gánh nặng của cuộc sống. Trong giai đoạn này, cô đã học cách tiết chế diễn xuất. Cô không còn dựa vào những biểu cảm cường điệu và cử chỉ điệu bộ trẻ con để hỗ trợ vai diễn, mà thay vào đó sử dụng những biểu cảm nhỏ và ngôn ngữ cơ thể để truyền tải cảm xúc, và kỹ năng diễn xuất của cô chuyển từ hướng ngoại và hoạt bát sang hướng nội và tinh tế. 3. Đỉnh cao của phim cổ trang, Phang Wan Chư trong Núi và Biển, một sự lột xác hoàn toàn về kỹ năng diễn xuất. Năm 2026, Me Mountain and Sea là một tác phẩm mang tính bước ngoặt đánh dấu sự chuyển mình của Đàm Tùng Vận. Cô vào vai Phang Wan Chư, một cô gái 18 tuổi sống trên núi, đã trở thành một nữ doanh nhân 50 tuổi, thành đạt trong một công ty niêm yết, trải dài suốt 30 năm. Cô đã thể hiện sự kiên cường, bền bỉ, những tổn thương và sự trưởng thành một cách trọn vẹn, hoàn toàn phá bỏ hình tượng cô gái ngoan hiền. 1. Đột phá về hình ảnh, tạm biệt hình ảnh cô gái ngọt ngào, đón nhận phong cách cổ điển để hóa thân trọn vẹn vào vai diễn.
cô đã giảm cân rất nhiều, chỉ còn nặng 38 kg, không trang điểm suốt quá trình quay phim, mặc quần áo cũ sờn, trải nghiệm làm việc trên dây chuyền lắp ráp trước đó và học các quy tắc ứng xử nơi công sở từ những năm 1990, cô đã thể hiện một cách chân thực những thăng trầm của đứa trẻ bị bỏ rơi từ miền núi, làm việc và trở thành nữ doanh nhân ở Thâm Quyến. Khuôn mặt trẻ thơ của cô che giấu sự ngọt ngào, chỉ còn lại dấu vết của thời gian. 2. Một sự chuyển đổi chất lượng trong diễn xuất. Từ diễn xuất cảm xúc đến diễn xuất cuộc sống, cảnh khóc thầm lặng đã trở thành huyền thoại. Trong cảnh hé lộ hoàn cảnh xuất thân, không hề la hét hay ủy mị, anh chỉ dựa vào đôi mắt run rẩy, nắm đấm trắng bệch và tiếng nghẹt ngào để thể hiện nỗi đau, sự sụp đổ của thế giới quan, một cách xé lòng, kiềm chế nhưng sâu sắc, cảm nhận chính xác về thời đại, các cảnh làm việc và khởi nghiệp vào những năm 1990 được khắc họa một cách tự nhiên với các nhân vật bực bội, kiên cường và kiên nhẫn. Không có sự diễn xuất theo phong cách thời đại, một cách cố ý, mà đúng hơn là sống trong thời đại đó, sự chuyển biến tính cách tự nhiên từ sự bướng bỉnh của một cô gái trẻ đến sự điềm tĩnh của tuổi trung niên, rồi đến sự khôn ngoan của tuổi già. 30 năm trưởng thành diễn ra liền mạch và diễn xuất đã đạt được chiều sâu thời gian, cô ấy không còn là Đàm Tùng Vận nữa mà là Phác Oan Chư, biến nét duyên dáng của cô gái ngọt ngào thành vẻ chân thực và sâu sắc đặc trưng của phim cổ trang. Ivy nâng cao kỹ năng diễn xuất. 3. Thay đổi cốt lõi từ cô gái ngoan ngoãn đến nghệ sĩ biểu diễn tài năng. 1. Phong cách biểu diễn từ hướng ngoại và sôi nổi đến hướng nội và tiết chế. Giai đoạn cô gái ngọt ngào, cô ấy thể hiện cảm xúc thông qua nét mặt, cử chỉ và giọng điệu. Cô ấy hướng ngoại và dễ thương. Trong thời kỳ phim cổ trang, các diễn viên thường rất tiết chế và chú trọng đến từng chi tiết, truyền tải những cảm xúc phức tạp thông qua ánh mắt, biểu cảm khuôn mặt và những cử động nhỏ của cơ thể. Sự tiết chế của họ rất mạnh mẽ, và sự im lặng của họ nói lên rất nhiều điều. 2. Khắc họa nhân vật từ sự ngây thơ của thiếu nữ đến kinh nghiệm sống. Thời kỳ cô gái ngọt ngào, cô chủ yếu đóng vai các cô gái tuổi teen và những nhân vật tình cảm lãng mạn ngọt ngào, nhưng những nhân vật này khá đơn giản và thiếu sự phát triển. Trong thời kỳ phim cổ trang, ông đã thành thạo các vai diễn trải dài nhiều độ tuổi, tầng lớp xã hội và thời đại. Từ một cô gái miền núi đến một người phụ nữ ưu tú nơi công sở, từ một người mẹ đến một doanh nhân, và có khả năng khắc họa nỗi cay đắng và sự kiên cường của cuộc sống, mang lại chiều sâu và sự phức tạp cho các nhân vật của mình. 3. Bản chất cốt lõi từ đóng vai đến hiểu cuộc sống. Thời kỳ cô gái ngọt ngào, diễn xuất của cô ấy dựa vào sự sống động nhưng thiếu kinh nghiệm sống. Trong thời kỳ phim cổ trang, hãy hòa mình vào cuộc sống, gần gũi với nhân vật và nhập vai, hiểu được những khó khăn, sự kiên trì và trưởng thành của nhân vật, và diễn xuất của bạn sẽ mang lại cảm giác chân thực và sự đồng cảm. V. Tại sao nó có thể thành công trong việc thâm nhập các thị trường mới? Nhờ mở rộng chủ động và liên tục hoàn thiện sản phẩm. Sự thay đổi của Đàm Tùng Vận không phải là kết quả của may mắn, mà là quả của sự lựa chọn chủ động và quá trình rèn luyện không ngừng nghỉ. Từ chối những định kiến, đừng để bị gò bó bởi hình tượng cô gái ngoan hiền. Hãy chủ động tham gia diễn xuất trong các bộ phim truyền hình hiện thực và phim cổ trang, ngay cả khi vai diễn không được yêu thích nhưng lại rất quan trọng. Sự cống hiến hết mình, giảm cân mạnh mẽ cho vai diễn, không trang điểm, trải nghiệm cuộc sống một cách chân thực, từ chối sử dụng thuốc nhỏ mắt để khóc trong vai diễn và lay động khán giả bằng những cảm xúc chân thật. Kỹ năng diễn xuất đã được mài giũa từ diễn cảm xúc đến diễn cuộc sống, từ hướng ngoại đến hướng nội. Diễn viên đã trau dồi kỹ năng diễn xuất từng bước, tích lũy kinh nghiệm và sau đó phát huy hết tiềm năng của mình. Từ Chun Gairan trong Cung hậu nữ thần đến Phang Oan Chư trong Núi và Biển Tôi, Đàm Tùng Vận đã dành 10 năm để lột xác từ một cô gái ngọt ngào thành một nữ chính trong phim cổ trang. Cô đã rũ bỏ những định kiến, mở rộng phạm vi diễn xuất và phát triển kỹ năng diễn xuất từ sống động, sang điềm tĩnh, từ đóng vai thiếu nữ sang khắc họa cuộc sống, chứng minh bằng sức mạnh của mình rằng diễn viên giỏi không bao giờ bị giới hạn bởi định kiến, và diễn xuất tốt luôn dựa trên sự tích lũy và chân thành. Trong tương lai, chúng tôi mong chờ cô ấy đảm nhận những vai diễn thử thách hơn và mang đến những màn trình diễn tinh tế và mạnh mẽ hơn. Vai diễn nào trong phim cổ trang của Đàm Tùng Vận là vai diễn bạn yêu thích nhất? Màn trình diễn nào của cô ấy đã gây ấn tượng sâu sắc nhất với bạn? Hãy thoải mái chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận nhé!